Mọi người chỉ cần thực hiện được 7 cái điều này thì mình đảm bảo tài khoản các bạn nó sẽ rất là hiếm khi nó bị cháy, chứ đừng nói chuyện nó cháy to. Chào mừng các bạn quay trở lại kênh Forex, mình là Minh. Trong video ngày hôm nay của mình sẽ chia sẻ cho các bạn 7 cách để làm cho tài khoản của bạn khó cháy hơn. Bởi vì mình nhận ra một điều là đối với các bạn trader mới thì các bạn hay nhắn với mình một điều, đó là gì? Anh ơi, tài khoản của em cháy rồi, anh ơi là cái số vốn của em nó âm nhiều quá, bây giờ em có thể gỡ lại được không? Ví dụ có rất là nhiều bạn nhắn mình là tài khoản của bạn tài khoản to có, tài khoản nhỏ có. Ví dụ có một bạn nhắn với mình là tài khoản nhỏ là anh ơi, tài khoản của em chỉ có khoảng 100 đô thôi, nhưng bây giờ nó chỉ còn khoảng 10 đô, 20 đô. Vậy thì làm như thế nào để em đánh lên lại được 100 đô và em về bờ? Thì đó là một câu hỏi thực sự rất là khó đối với cả những cái người trader mới cũng như là đối với những người trader lâu năm. Bởi vì các bạn có thể biết được là ví dụ các bạn có 100 đô thì các bạn đánh nó chỉ có 50 đô, tức là bạn lỗ mất 50% tài khoản. Vậy thì từ 50 mà lên lại 100, tức là để các bạn về bờ, tức các bạn phải x2 được cái tài khoản đó, tức bạn phải nhân đôi được cái tài khoản đó. Và nếu mà từ 100 đô mà các bạn đánh về các bạn chỉ còn khoảng 10 đô thôi, tức bạn mất đến 90% tài khoản rồi, thì các bạn phải từ 10 đô lên 100 đô các bạn phải x10 tài khoản thì các bạn mới về bờ được. Gần như con số đấy là một con số không thể đối với những cái bạn trader mới và kể cả những cái trader lâu năm nữa. Có những cái trường hợp mà các bạn gặp những cái tình huống như thế rồi các bạn hỏi xem là có ai cứu được hay không. Thì ở trên mạng hiện tại có rất là nhiều người sẽ chủ động inbox cho bạn để họ cứu cháy, rồi để họ làm cái nọ làm cái kia. Tuy nhiên khi mà cái tài khoản các bạn nó trở nên nó rất là thấp để gỡ lại được về bờ, gần như con số nó không thể. Và số người mà làm được những cái điều đó nó rất là ít. Thế nên là cái điều các bạn cần phải lưu ý hai điều. Các bạn cần phải làm những cái điều cần thiết để bảo vệ cho tài khoản của bạn để nó luôn không bị thua lỗ một cách nó quá đà như thế, thì các bạn mới có thể các bạn sẽ sống sót trở lại được. Thứ hai, nếu mà có những cái người mà người ta liên hệ với bạn để các bạn cứu cháy, các bạn phải cẩn trọng và các bạn phải xem uy tín người ta như thế nào, gặp mặt người ta ra sao, chứ đừng vì những cái lời nhắn ở trên mặt mà đưa tài khoản cũng như là chuyển tiền cho người ta thì cái số tiền đó các bạn có thể nó sẽ mất trắng. Nên đây là hai điều mình muốn nhắc và muốn chia sẻ với các bạn. Nhưng cái cách thứ hai thì mình không thể nào mình trực tiếp mình làm cho các bạn, bởi mình không biết các bạn sẽ liên hệ được với ai. Thế nên là hôm nay mình sẽ chỉ cho mọi người cách đầu tiên thôi, đó là chúng ta sẽ làm những cách nào để cho tài khoản các bạn trở nên nó khó cháy hơn. Bởi vì phòng bệnh hơn chữa bệnh mà, chúng ta sẽ bảo vệ tài khoản chúng ta tốt hơn, thì chúng ta sẽ không bao giờ phải rơi vào cái trường hợp thứ hai cả, đúng không ạ? Cái điều đầu tiên mà mình muốn chia sẻ cho mọi người để cho mọi người khó cháy hơn đó là gì? Các bạn nên đặt một cái lệnh theo cái tỷ lệ risk trên reward nhất định. Có thể cái điều này các bạn nghe rất là nhiều rồi, nhưng tại sao vẫn phải nói lại? Bởi vì nó là cái điều quan trọng mà mình đặt lên đầu tiên. Vậy thì để làm được cái điều này chúng ta sẽ cần phải xác định một cái điểm giá vào nó hợp lý. Nếu giá không phù hợp với tỷ lệ đặt ra trước đó thì không nên vào lệnh. Và cái thứ hai nữa để đảm bảo được cái này là không nên để mức take profit và stop loss quá cao. Mình sẽ lấy cái ví dụ các bạn trên thực chiến để các bạn nhìn nó rõ hơn. Ví dụ là đây là Uzi, đúng không ạ? Ở thời điểm hiện tại Uzi. Vậy thì mình sẽ mở một cái lệnh sell của mình ở thời điểm hiện tại. Mở lệnh sell mình tại thời điểm hiện tại. Vậy thì cái tỷ lệ risk and reward chúng ta đặt ra chúng ta sẽ luôn là 21. Ví dụ như vậy. Sẽ luôn để cái tỷ lệ risk and reward chúng ta đặt ra chúng ta sẽ là 21. Vậy thì chúng ta sẽ đợi cái tỷ lệ của nó về mức 2 thì chúng ta mới vào lệnh, đúng không ạ? Thì chúng ta mới cảm thấy nó an toàn. Nhưng nếu mà như ở đây mọi người thấy là chúng ta đặt ở cái mức này thì cái stop loss của chúng ta sẽ ở đâu ạ? Stop loss của chúng ta sẽ ở đây. Vậy thì đặt ở đây nó đã hợp lý chưa ạ? Đặt ở đây nó chưa hợp lý, bởi vì các bạn có thể thấy nhìn những cái vùng dâu cũ và những cái vùng đáy cũ nó có thể nó sẽ hồi lên, nó sẽ quét cái vùng stop loss này, các bạn nó sẽ xuống. Vậy thì đáng nhẽ cái tỷ lệ, cái điểm mà các bạn đặt cái điểm vào các bạn nó sẽ phải đâu đó từ đây thì nó mới cảm giác nó an toàn hơn. Bởi vì nó cách cái dâu cũ của nó ra một vài giá thì nó mới an toàn hơn. Vậy thì thay vì chúng ta đặt sell ở đây thì nó không phải một cái điểm entry tương đối tốt, chúng ta nên đặt sell một cái điểm 10471 này. Vậy thì trong trường hợp này chúng ta sẽ có hai cách để chúng ta giải quyết, đó là gì? Là một là chúng ta vẫn sell ở cái 10455, nhưng mà chúng ta sẽ sell với cái lót nhỏ thôi và chúng ta mở cái lệnh sell ở trên cái lót nó to hơn. Thì cái điểm ở trên thì nó sẽ đảm bảo chúng ta một cái mức take profit cũng như là mức stop loss nó sẽ phù hợp hơn. Đó. Chúng ta sẽ không phải ở trong những cái tình trạng mà nó luôn thấp thỏm, chúng ta luôn lo âu. Hoặc ví dụ ngược lại, đối với tình huống ngay trước đó khi mà các bạn mở một cái lệnh để các bạn mua lên, mở một cái lệnh các bạn mua lên. Ví dụ
nếu các bạn mở mua lên một cái lệnh ở đây, đúng không ạ, thì ok, các bạn đặt stop loss của các bạn ở đây. Vậy nhưng nếu các bạn muốn cái tỷ lệ RR các bạn nó sẽ là 1-2 thì nó sẽ rơi vào cái vùng này, thì đây nó sẽ là một cái setup tương đối là hợp lý. Bởi vì cái điểm mà các bạn take profit nó sẽ rơi vào đâu đó quanh cái vùng này, nó sẽ là một cái vùng kháng cự cũ ở đây, hỗ trợ cũ thì nó sẽ trở thành cái vùng kháng cự. Thì tính ra cái deal này của bạn nó sẽ là một cái deal rất là tốt, bởi vì nó đảm bảo được là cái điểm stop loss của bạn nó vừa phải, nó không xa quá, và cái điểm take profit của bạn nó cũng tương đối là nó hợp lý. Vậy thì khi mà các bạn duy trì ra được những cái điểm này một cách nó tốt nhất, một cách nó chuẩn chỉ đối với những cái loại tài khoản các bạn nhất, thì các bạn sẽ ít bị những cái tình trạng các bạn vào lệnh nó ở cái trạng thái nó chơi vơi, nó không có một cái điểm rõ ràng, thì nó sẽ an toàn cho tài khoản các bạn hơn rất là nhiều. Thế nên mình đã nói mọi người rất là nhiều lần rồi, cái này là cái điều ai cũng nói, nhưng đến lúc vào thì nó sẽ không làm được. Bởi vì sao? Bởi vì khi mà giá nó ở những cái điểm mà tỷ lệ risk and reward đẹp, thì có thể những cái lúc đó là những cái lúc mà chúng ta đang bận, chúng ta chưa cầm vào máy tính, chúng ta chưa làm được một cái gì cả. Thế nên khi mà cái thời điểm chúng ta sử dụng được máy tính thì lúc đấy giá, ví dụ đáng lẽ chúng ta phải vào đây và điểm ở cái thời điểm này, đúng không ạ? Nhưng lúc tôi mở máy tính lên thì giá nó lại ở cái thời điểm này rồi, nó cái đường chấm chấm này rồi. Vậy thì đây sẽ là một cái sai lầm mà rất là nhiều người mắc phải. Thế nên mình mới bảo là chúng ta có hai cách xử lý. Một là chúng ta bỏ luôn qua cái điều đó, hai là chúng ta vào lệnh ở những cái điểm mà chúng ta vẫn cảm thấy là cái RR nó không tốt, nhưng chúng ta vẫn cảm thấy vẫn vào được, thì cái điểm đó chúng ta vào với cái lót chúng ta vào nhỏ thôi. Còn khi nào đến những cái điểm mà có cái mức độ RR chuẩn thì chúng ta sẽ vào cái lót to hơn, thì chúng ta sẽ bớt đi cái rủi ro rất là nhiều. Đấy là vấn đề thứ nhất. Cái vấn đề thứ hai mà mình muốn chia sẻ với mọi người là sau khi chúng ta có một cái lệnh vào đẹp với tỷ lệ RR chuẩn và chúng ta đã có lãi, thì cách thứ hai chúng ta nên sử dụng đấy, chúng ta đặt cái trailing stop một cách nó hiệu quả. Về bản chất cái trailing stop này nó không khác gì so với cái việc là chúng ta có lãi, chúng ta nâng stop loss về entry và chúng ta nâng stop loss về cái phần dương. Thì chúng ta sẽ luôn đưa stop loss đến điểm vào lệnh và tạo ra một cái giao dịch ít rủi ro. Thì cái điều này sẽ giúp chúng ta bảo toàn được lợi nhuận hơn rất là nhiều, đúng không ạ? Và đây một công cụ mạnh mẽ để quản lý rủi ro. Chiến lược sử dụng là cách rời stop loss là chiến lược price breakthrough. Đó, mình sẽ vẽ lại cho mọi người một cái ví dụ. Ví dụ chúng ta có một cái lệnh buy, chúng ta điểm số 1. Xong sau đó giá đi lên rất là mạnh thì chúng ta lập tức chúng ta phải nâng cái stop loss của chúng ta về cái điểm số 1 này, để ít nhất nếu mà chúng ta giá nó quay trở về chúng ta sẽ vẫn hòa, đúng không ạ? Xong sau đây giá nó tiếp tục đi lên phá qua vùng đỉnh cũ, tức là breakthrough qua vùng đỉnh cũ đến cái vùng B này, chúng ta liên tục chúng ta phải nâng stop loss chúng ta lên cái mức là 2 này, để trong mọi tình huống chúng ta sẽ vẫn luôn có lãi được ở trong cái khoảng này. Đó, kể cả giá nó từ cái trường hợp B nó rơi xuống cái phần 2 này, chúng ta sẽ luôn có mức chốt, mức đệm này nó luôn bảo toàn cho chúng ta. Thì đây là cái điều mọi người phải nhớ và mọi người phải thực hiện được. Và mình đã có một cái video mà nó liên quan đến cái việc này, đó là video về nhồi lệnh. Đó, thì mọi người chỉ cần tìm là vào Forex và mọi người chỉ cần tìm là nhồi lệnh, thì mọi người sẽ có một cái kết quả rất là dễ để mọi người xem và mọi người hiểu được. Thì mọi người sẽ gõ vào đây là nhồi lệnh. Thì chúng ta sẽ vào đây, chúng ta sẽ có một cái video này chúng ta, thì chúng ta sẽ thấy cái mức là chúng ta mua ở đây, chúng ta nâng stop loss lên đây, chúng ta mua ở đây, chúng ta nâng stop loss lên đây, và chúng ta cứ làm như thế, làm dần như thế, thì đảm bảo cái tài khoản các bạn, mình tin chắc là sẽ không bao giờ nó cháy được khi các bạn đã có lãi. Chẳng qua là các bạn ok, chúng ta sẽ không phải lãi được 1.000 đô, chúng ta có thể chúng ta chỉ còn lãi được khoảng 700 hoặc 500 đô thôi, nhưng cái vấn đề chính là các bạn sống sót, các bạn tồn tại được tiếp tục ở trên thị trường này, chứ không phải các bạn all in vào là một lần các bạn đã mất hết toàn bộ số tiền đó và các bạn rất là phí, đúng không ạ? Cái vấn đề thứ ba là sau khi các bạn đặt stop loss thì đặt stop loss như thế nào là hay và đặt như thế nào là chuẩn. Bởi vì chúng ta sẽ có rất là nhiều cách chúng ta đặt stop loss khác nhau, thế nên chúng ta nên có những cái điểm chúng ta đặt stop loss một cách nó phù hợp. Bằng cách là gì? Đó là khi mà chúng ta cảm thấy giá nó có những cái biến động cao hơn, chúng ta sẽ đặt stop loss và take profit ở mức độ nó sẽ rộng hơn. Và ngược lại, khi mà giá ở trong những khoảng dao động và những cái biên độ thấp, chúng ta nên đặt stop loss nó nhỏ lại để cho hạn chế những cái rủi ro của chúng ta. Và nếu mà chúng ta đặt stop loss với một cái mức cố định thì nó sẽ không chọn được mức giá hợp lý của chúng ta, mất đi cái mức sự linh hoạt của chúng ta. Ví dụ cái quan điểm chúng ta cứ 10 pip chúng ta chốt, 10 pip chúng ta cắt lỗ, nhưng cái điểm các bạn vào nó rất là chơi vơi thì nó sẽ làm cho những cái điểm đặt dừng lỗ một cách nó cố định như thế sẽ rất là rủi ro cho bạn. Vậy thì có những cái
những cái mốc giá rào cản của chúng ta quan trọng đấy, những cái mốc mà số tròn, ví dụ vàng lên 1900, nó là những cái mốc rất là quan trọng. Những cái đường MA chu kỳ lớn, ví dụ MA chu kỳ 200, MA chu kỳ 100 đó. Fibonacci và tất nhiên những cái vùng hỗ trợ kháng cự nó sẽ giúp cho mọi người là đạt được những cái điểm dừng lỗ nó tốt hơn và nó sẽ an toàn hơn. Và một lần nữa, mình có những cái video riêng biệt về việc đặt stop loss, mọi người cũng chỉ cần vào mForex để mọi người gõ thôi là nó có thể ra rồi. Chúng ta có thể đặt là stop loss. Đó. Mình đã có những cái bước đặt stop loss, đây sai lầm khi đặt stop loss này, những cái bước đặt stop loss như người chuyên nghiệp này, và cách sử dụng ATR chúng ta đặt stop loss như nào để chúng ta đem lại được cái hiệu quả tốt nhất, cũng như chúng ta bớt đi được toàn bộ cái rủi ro của chúng ta. Thay vì chúng ta làm như mọi người, chúng ta đặt stop loss ở những cái mức độ cố định nó ngang bằng nhau, chúng ta có một cái công cụ là ATR, hoặc chúng ta có thể sử dụng những cái đường MA để nó làm những cái mức stop loss cho chúng ta. Nó sẽ làm cho tài khoản của bạn nó luôn được an toàn theo một cách nó tốt nhất và chuyên nghiệp nhất. Và cái thứ tư là gì? Chúng ta luôn so sánh cái tỷ lệ win rate và cái tỷ lệ risk and reward cùng nhau. Tức là win rate tức là những cái tỷ lệ chúng ta chiến thắng. Và chúng ta sẽ không nên chỉ dùng tỷ lệ win rate, mà chúng ta nên kết hợp tỷ lệ win rate và RR. Đó. Ví dụ như các bạn là nghĩ ra một cái hệ thống giao dịch là các bạn sẽ có một cái hệ thống, các bạn nghĩ ra được một cái hệ thống giao dịch với cái mức độ chiến thắng nó win rate của nó sẽ lên khoảng đến 70%. Nghe nó rất là cao đúng không ạ? Nhưng nếu các bạn không có mức RR tốt, tức là các bạn win rate là 70%, nhưng một lệnh các bạn vào các bạn thắng 1 nhưng các bạn phải thua đến 3. Đó. Vậy thì cái mức mà win rate 70% nó sẽ không còn ý nghĩa gì nữa cả. Thay vào đó các bạn đặt một cái tỷ lệ win rate các bạn nó chỉ khoảng 60% thôi, nhưng cái tỷ lệ chiến thắng của bạn nó sẽ là 1-10 chẳng hạn. Thì câu chuyện nó sẽ trở nên khác biệt rất là nhiều. Bạn thua một lệnh nhưng các bạn thua vài lệnh nhưng có thể sử dụng một lệnh là các bạn sẽ gỡ ra được những cái lệnh đó. Đó, đúng không ạ? Và một tỷ lệ đây, mình vẽ lại cho mọi người một hệ thống tỷ lệ win rate là 4%. Đó, một tỷ lệ RR 1.6 để có lợi nhuận. Và đây là cái bảng để chúng ta xem. Đó. Để chúng ta xem. Ví dụ với những cái mức như thế này, 70% nó sẽ chỉ cần 0.5, hoặc chúng ta tỷ lệ win rate nó là 30% thì chúng ta cần một cái tỷ lệ RR là 2.5. Đó. Nó sẽ rất là dễ để cho chúng ta hình dung, chúng ta xem là chúng ta nên sử dụng những cách nào để chúng ta tìm ra những tỷ lệ win rate chuẩn. Thế nên là nhiều cái hệ thống giao dịch nó có tỷ lệ win rate thấp, nhưng các bạn duy trì được cái risk and reward của nó sẽ giúp cho các bạn thắng được, lợi nhuận nó vẫn tương đối là cao. Ví dụ các bạn có cái tỷ lệ win rate nó là 40% đúng không ạ? Thì các bạn chỉ cần đặt được đâu đây cái RR các bạn nó về mức là 1.5. Tức là một lệnh thắng các bạn được 1.5 và các bạn thua thì các bạn sẽ chỉ thua 1 thôi. Thì bạn chỉ cần 40% tổng số lệnh các bạn vào nó thắng, đảm bảo được cái RR đó là các bạn đã có một cái hệ thống giao dịch tương đối là gọi là có hiệu quả rồi, đúng không ạ? Và cái thứ năm nữa là một cái nó không kém phần quan trọng, đó là các bạn không nên đặt mục tiêu hàng ngày, bởi vì nó sẽ có rất là nhiều áp lực khiến chúng ta sẽ luôn phải cố gắng để chúng ta vào lệnh, chúng ta đảm bảo được cái chỉ tiêu đó, và nó sẽ làm sai lệch đi cái điều chúng ta đang nói chuyện, chúng ta đang làm với nhau, đấy là chúng ta sẽ chỉ giao dịch khi mà nó có một cái setup tốt và khi mà thị trường nó đang ở trong một cái trạng thái nó ít biến động. Đó. Vậy thì cách mà chúng ta hạn chế được cái việc chúng ta đặt cái mục tiêu lợi nhuận chúng ta theo ngày đó là gì? Chúng ta nên đặt những cái mục tiêu lợi nhuận nó dài hơi hơn, chúng ta sẽ đặt là theo tháng, chúng ta sẽ đặt là theo năm, và chúng ta có thể là vài tuần một. Đó. Vậy thì khi mà chúng ta đặt những tỷ lệ ngắn hạn, chúng ta sẽ tập trung vào cái giao dịch khả thi nhất và thực hiện theo cái quy tắc kế hoạch của mình. Và chúng ta có thể đặt những cái kế hoạch chúng ta ở trong những mức mà trung hạn, tức là theo tháng hoặc là theo năm, thì nó sẽ dễ hơn cho mọi người rất là nhiều. Bởi vì sao? Bởi vì có thể cái ngày hôm nay các bạn mệt hoặc các bạn vào lệnh thì nó sẽ thua, thì sẽ có những cái ngày khác trong tuần hoặc là trong tháng nó sẽ bù lại cho những cái ngày đó của các bạn. Bởi vì có những ngày các bạn sẽ cảm thấy giao dịch nó trở nên nó rất là dễ dàng, đánh lệnh nào nó cũng thắng, nhưng sẽ có những ngày mà các bạn đánh lệnh nào nó cũng sẽ thua. Bởi vì những cái ngày nó thua thì một là bạn sẽ mất tiền, và hai các bạn nên nghỉ, thì các bạn sẽ mất đi những cái ngày đó. Nhưng bù lại những ngày tâm trạng tốt, những ngày thị trường tốt thì các bạn vào lệnh các bạn thắng thì nó chắc chắn sẽ gỡ lại, nó bù lại được cho toàn bộ cái phần đó, đúng không ạ? Thì đây là cách để chúng ta giảm bớt được cái căng thẳng của chúng ta. Cái thứ sáu nữa là gì? Chúng ta nên quản lý cái khối lượng chúng ta giao dịch một cách nó an toàn theo cái số pip của chúng ta. Và đó, chúng ta sẽ chọn những cái quy tắc giao dịch chúng ta 1%, 2% hoặc là 3% để cho nó luôn vào lệnh một cách an toàn và một cách nó phù hợp nhất.
Ví dụ với những tài khoản các bạn, mình nhắc đi nhắc lại 100 lần nữa, đó là ví dụ các bạn tài khoản nhỏ các bạn đừng nên đánh những cái lót ví dụ 0.1 hoặc 0.3 thì nó sẽ cháy rất là nhanh, bởi vì đó là các bạn quản lý khối lượng giao dịch nó chưa tốt. Vậy thì làm như thế nào để quản lý khối lượng giao dịch? Thì các bạn hãy xem lại những cái video của mình về phần quản lý vốn. Mình có hai cái video về phần quản lý vốn, tức là video số 52 và video số 35. Ngoài ra các bạn thể xem thêm cái video số 12 để các bạn hiểu được là như thế nào là quản lý vốn hiệu quả, và nó sẽ giúp cho chúng ta tăng được tối ưu cái tỷ lệ chúng ta chiến thắng ở trên thị trường này bao nhiêu. Ba cái video này mình tin chắc là sẽ giúp được cho bạn rất là nhiều và sẽ làm cho các bạn không thể nào các bạn trở nên bị cháy một cách như các bạn đang làm thời điểm hiện tại nữa. Đấy là điều mình có thể đảm bảo với các bạn. Điều thứ 7, cái điều mà cuối cùng mình muốn chia sẻ với mọi người là chúng ta nên cân nhắc về sàn, cân nhắc về chi phí, cân nhắc về spread để nó giúp cho các bạn có một cái mức nó phù hợp được và mức nó chấp nhận được. Tất nhiên chúng ta đang sử dụng dịch vụ của sàn, thế nên là họ sẽ thu phí, nhưng chúng ta sẽ nên chọn những cái sàn nào nó mức spread nó thấp, mức phí giao dịch nó thấp, chứ chúng ta không phải nhìn những cái sàn nó mức spread nó rất là cao, mức hoa hồng nó rất là cao. Nếu như bạn để ý thì bạn thể thấy là cái mức spread mà ở cái sàn mà mình đang sử dụng đấy là nó loanh quanh ở mức đâu đấy là 26, thì nó sẽ ít. Các bạn cứ so sánh những cái sàn khác đối với những cái sàn của mình thì các bạn thể thấy là 26 là mức cố định và nó là mức cao nhất. Thì nếu các bạn thấy những cái sàn các bạn nó là mức 48, mức 60, mức 70, thậm chí mức 80 đối với vàng, thì đấy là các bạn nó là mức spread nó tương đối nó đang khá là cao. Vậy thì khi mà cái chi phí sàn nó thu khá là cao thì tất nhiên cái lợi nhuận các bạn nhận đi nó sẽ ít hơn. Còn đối với những tài khoản ECN bên mình đang giao dịch thì nó sẽ rơi vào đâu đấy chỉ khoảng trên dưới khoảng 12, mình nhớ là 12 đối với vàng. Nó sẽ thu thêm cái phí giao dịch, nó sẽ đâu đấy chỉ khoảng 7 đô một lót. Và mình nghĩ đấy con số nó chấp nhận được và nó tương đối là rẻ. Còn nếu các bạn có mức commission các bạn nó là 10 đô, 15 đô, 20 đô, thậm chí 30 đô, vậy thì sàn nó đã thu của bạn nó nhiều hơn thì cái mức lợi nhuận của bạn chắc chắn nó sẽ ít hơn rồi. Đó. Thế nên đây là một cái điều nhỏ nhưng nó sẽ góp phần làm cho cái cuộc sống giao dịch của các bạn nó trở nên nó thuận lợi hơn, nó trở nên nó đơn giản hơn. Đó. Nên nhớ là chúng ta càng bớt được chi phí của chúng ta đi bao nhiêu thì cái lợi nhuận chúng ta cầm về chúng ta sẽ được nhiều hơn bấy nhiêu. Đó. Vậy thì trên đây là 7 cái điều mình muốn chia sẻ cho mọi người. 7 cách nó không phải là mới nhưng nó không phải là cũ, và nó sẽ chắc chắn nó sẽ không bao giờ lỗi mốt. Mọi người chỉ cần thực hiện được 7 cái điều này thì mình đảm bảo tài khoản các bạn nó sẽ rất là hiếm khi nó bị cháy, chứ đừng nói chuyện nó cháy to. Đó. Và trên đây là những cái ý kiến của mình về việc này. Các bạn có thể comment góp ý với mình thêm những cách nào để giúp cho tài khoản chúng ta khó cháy hơn, đúng không ạ? Và rất cảm ơn mọi người đã dành thời gian theo dõi video của mình ngày hôm nay, và hẹn gặp mọi người trong những video lần sau. Xin chào.